chúng ta thì chúng ta nên có khoảng 19 người lần đó. Okay, if you're not ready here, okay, Thư, if you already here, please type in the chat box again. So Thư ơi, here's 5 and 6, not given and true. Okay, thank you Quyên. Mọi người cố gắng đánh cho Hiên giùm cô nha, tại vì nếu mà cô sót người nào là bạn mà đó, chứ không phải cô đâu. Alright, so now after for the next part of our class, I'm happy to move you to your book, right? Yeah, the last part of the class today, we're gonna work on our book right here. Reading 2, page 22 in your book. Rồi cô không biết là mình đang sử dụng cái trang sách, thật sự là trang sách của sách giáo viên học sinh có thể khác, nhưng hình như đây là cuốn sách Complete IELTS for 5 của mình. Reading 2, Unit 2, nhắc lại rồi mời mọi người mở sách trang 22 coi có đúng cái phần mà mình đang thấy trên bảng hay không. Please. Okay. Yes, okay, thank you, Hùng. Right, so with our reading to our task today finished to pages 22 and 23, right? And again, this reading kind of how should I say that? Help pushing on the point for true, false, and not given, right? This is I want to do our main task today. So we are going to read a passage about a man who sailed a boat across the Pacific Ocean. Before we read, what problem do you think the sailor might have when across the ocean in his small boat? Okay. Now we're not going to do number 1, right? We want to go straight to the point. So, read the passage quickly, and I want you to answer these 2 questions right here. What questions did Mal want to answer by making his voyage? And how did the voyage change Mal's life? These 2 questions. So here's what we're doing. Part 2 first, okay? Part 2. Right here. So now I would, and then it's not, seems like not too hard, right? Mal Pialu, Ocean Navigator. We have 1, 2, 3, and 4 paragraph here. So I would like for people to read it for me. Okay. Rồi để bây giờ nhiệm vụ của chúng ta là gì? Mình sẽ cùng làm phần 2 ha, mình đọc qua cái đoạn văn trước và mình tìm câu trả lời cho hai câu hỏi sau đây. What question did Mal want to answer by making his voyage, and how did the voyage change Mal's life? Được chưa? Và trong bài đọc của mình chúng ta có 4 đoạn văn nên mình sẽ mời 4 người ha, trên lớp mình đừng quá yên lặng, được chưa? Nó sẽ rất là boring. Okay, there we go. Rồi, okay. Sorry, TP Đặng, có thấy bạn cười rất là vui cho nên rồi mời bạn trước nha. Okay, let's go. Hey, paragraph number 1, please. Let's go. Read out. Okay. Yes, read out loud, please. Just hold on a second. Don't worry. Mal sails from Hawaii to Tahiti using traditional methods. In early 1976, Mal Pilot, I don't know that name. Okay. Yeah, I'll call him Pilot. Sure. Yeah, a fisherman led an expedition in which he sailed a traditional Polynesian sport across 2,500 miles of oceans from Hawaii to Tahiti. The Polynesian Voyaging Society had organized the expedition. Its purpose was to find out if seafarers in the distant past could have found their ways from one island to the other without navigational instruments.
or whether the island had been populated by accident. At the time, Mouse was the only man alive who knew how to navigate just by observe, observing Observing. the stars, the wind, and the sea. So, He had very good. The never wind and the before. sea. Oh, okay, sorry. It's the matter. It's okay. It's okay. It's okay. Okay, thank you. Um, very good pronunciation though. Okay, so the next person, I'll probably call some guy then, maybe. The Beauty. Can you help me with passage paragraph number 2, please, The Beauty? Okay. Hello. Yes, read. That's what we're doing. Oh, well, okay. That's what I should ask people to change their mind. Okay. Okay, that is fine. Let's call another person then. Ming Le. Ming Le. I'm not sure if that's Ming Le. Hello. Yes, I'm here. Okay, let's read the second paragraph. He had never before sailed to Tahiti, which was a long way to the south. However, he understood about how the wind and the sea behave around Iceland, so he was confident he could find his way. The voyage took him and his crew a month to complete, and he did without a compass or a chart. Very good. Doing. Um, may I call the next person? 10M for the next paragraph, please. No, my bad 10M. Hồi nãy cô cấp cho 10M một lần rồi. Rồi, sorry. His, Not 10M, not 10M. his grandfather began the task of teaching him how to navigate when he was still a baby. He saw him pour water on the beach to teach him how the behavior of the waves and the wind changed in different places. Later, Mao used a circle of stone to memorize the position of the star. Each stone was laid out in the sand to represent a star. The voyage proved that Hawaii first inhabited came with a small boat and navigate by reading the sea and the star. Mao himself became a keen teacher, passing on his traditional secret to people or other culture so that his knowledge would not be lost. He explained the position of the star to his students, but he allowed them to write things down because he knew they were not able to remember everything he has done. Everything has done. Okay, thank you. So that was about Mal Pialos, Ocean Navigator. So let's finish part 2. What question did Mal want to answer by making his voyage then? Okay, can I call Phương Anh, please? Phương Anh, what question did Mal want to answer by making his voyage? I think he wanted to. Where is it? All right, let me give you a hint. It's in the first paragraph. Okay. Now, where is that? What is the purpose? Another easier. What is the sea ferry in the distant past could have found a way from one island to another with a navigation instrument, or whether the islands had been populated by accident. Very good. It was true. So instead of asking you, so what is the purpose, what is the goal of this voyage, of this expedition? They ask you, what question did Mo want to answer, right? And it's right here. To find out if the seafarers in the distant past could have found a way without navigational instruments. That's the first one. Okay. So how about number 2? So how did this voyage change Mo's life?
Trần Thư, please. Can you help me answer the second question? So how did the trip change my life? I would, okay, give you a hint. It's gonna be in the last paragraph. Ở đoạn cuối cùng. Thì cuộc chuyến đi này nó đã thay đổi cuộc đời bạn Mouse này như thế nào này? What did he do during the trip and become after the trip? Passing on to teach what? So he's a teacher, yes, and he became a teacher and to teach what? Teacher là đúng rồi, became a teacher, nhưng mà một cái quản nạn gì? To teach what? Dạy cái gì? The next one, chung một câu luôn á, mình đọc chưa? Hết một câu bạn đã dạy cái gì? Passing on. One more. There we go. To teach his traditional secrets to other people. To teach his skills. That is number 2. That is the answer for number 2. Thank you, Thư. Rồi đó là câu trả lời cho câu số 2 ha. Rồi now number 3. Read the statements and find the word in italic in the first 3 sentences of the passage. Okay? Purpose. Read the statement and find the words in italic in the first 3 sentences of the passages. Rồi. So I believe you can do it. Rồi cái số 3 này thì chắc là cô phải nhờ mọi người highlight, tại vì sách cô cho PDF thì nó đang không cho cô highlight. Rồi ở phần số 3 nhiệm vụ của chúng ta là gì? Chúng ta đọc 3 câu này và chúng ta xem cái từ nào in nghiêng italics này để mình tìm trong 3 câu đầu tiên của đoạn văn của passage. Nhớ ha, có 2 khái niệm mình cần phải nhớ. Cả đi thi IELTS lẫn đi thi SAT. Passage là gì? Là nguyên cái đoạn, nguyên cái bài luôn á. Passage. Được chưa? Và từng cái đoạn trong bài mình gọi là gì? Là paragraph. Nhớ ha. Rồi, thì ở đây không phải tìm năm 3 câu đầu tiên của đoạn văn, mà tìm 3 câu đầu tiên của nguyên một bài văn luôn, passage luôn. Thì chắc là cô nhờ mọi người highlight đi ha, trên sách của mình. Ở đây 3 từ in nghiêng của chúng ta có là gì? Purpose. Purpose. And boat, và gì nữa? Polynesian Voyaging Society. Rồi trong 3 câu đầu tiên ở trên này chắc chắn nó có 3 anh chữ nghiêng. Thì mời mọi người highlight trên đó. Ok. You can't see it? Let me know. Bạn nào không tìm được, mình có thể raise hand ở trong khung chat cũng được, để cô sẽ nhờ bạn mình chỉ cho ha. Ok. Right, are we good? Rồi mình xong chưa? Mình tìm được italic rồi đúng không? Tại vì sao mình phải tìm italic? Tại vì khi nó bắt mình tìm thì chắc chắn đây là cái key idea, cái main idea của passage đó. Được chưa? Trong bất cứ một đoạn văn nào nghe nói đọc viết luôn đều có 2 phần. Thứ nhất là main idea, ý chính. Thứ hai là details, chi tiết. Rồi, bây giờ mình xong main idea rồi nè. Bây giờ mình tới chi tiết. 4. Now decide if the statement are true, false or not given. Rồi, ở đây phần 3 cái này trên. Right here, that's why they ask you just highlight. Above. Rồi phần số 4, bây giờ mình có 3 câu ở phía trên. Mình highlight nó rồi. Bây giờ mình là người quyết định có nó true, false hay not given. Rồi, number 1. True, false or not given. Cái này mình sẽ cùng với nhau ha. The purpose of Mao's voyage was to find the quickest route between Hawaii and Tahiti. Is it true or false?
cả lớp rồi mình có thể đánh vào khung chat giúp cô ha. True or false or not given. Câu số 1 nha. Number 1. Talking about number 1. Okay. I see Hùng answer. I see Duy answer. Oh, con thấy có 2 luồng ý kiến true or false. Rồi, mọi người đánh vào khung chat đi. Mới có 2 người trả lời cô thôi. Những người khác đâu. Mình tới 18 người trong lớp lận nha. Thank you. I'm taking pictures so I can put it on the Jamboard. Okay, I see false. I see a lot of false. I see one true. But then, very good, everyone. It is false. I'm going to put it here. False. Chính xác. Câu số 1 là false. Tại vì sao? Vì đó là ý chính hồi nãy bạn của mình cũng đã trả lời cho mình rồi, đúng không? Khi tôi gặp chữ purpose ở trong khung chat, ở trong đoạn văn, thì tôi thấy ý kiến của nó rất rõ ràng, nó không mention gì về quickest route, không phải nó không mention nữa, mà nó nói một cái purpose, một cái mục đích khác hẳn hoàn toàn luôn. Thì anh này sẽ là một anh false. Number 1, false, chính xác. Number 2, how about number 2? Rồi câu số 2 sẽ là gì đây? How about number 2? Câu số 2 mình sẽ chọn gì đây cả lớp? True, false hay là not given? Number 2. The purpose. It was to find out blah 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 the navigation. Và đây cũng là lý do tại sao mình chọn câu số 1 false. Good job. Next one. Rồi câu tiếp theo. True, false or not given. Number 3. Câu số 3 thì ra đây. Number 3. True, false or not given. Có thấy mọi người để true. Đọc cho kỹ nha. Đọc cho kỹ nha. Có thấy true, có thấy not given. Có thấy hay not given. Rồi. Mà not given. Là mình có chữ boat. Mình có pollination, voyaging, society. Đúng không? Và câu số 3 của mình là not given. Lý do tại sao not given? Tôi có chữ boat không? Tôi có chữ pollination, voyaging, society không? Có. Nhưng tôi có chữ belong không? Không. Ở đây, trong bài người ta nói gì? Organize. Cái chuyến đi đã được tổ chức bởi cái tổ chức này. Được host bởi cái tổ chức này. Nhưng mà khi mình dùng từ belong có nghĩa là chiếc thuyền nó thuộc về the boat, not the expedition. Ví dụ nó nói Mo expedition belong to cái chuyến đi của Mo thuộc tổ chức này, ok. Còn đằng này người ta kêu cái thuyền của bạn này. Cái sai là sai cái này. The boat và belong. That's why not given. Mình không có thông tin. Đâu biết cái tổ chức đó nó có sở hữu cái thuyền không, đúng không này? Not given. Được chưa? Rồi mời mọi người ghi này vào trong sách nha. Nhớ là đây là bài số 3 của mình. Alright. And now we're gonna move on to 5. Rồi, đây là phần số 5. Bây giờ đến real things nè. We have 7, right? So, one keyword. Ở đây, hay người ta yêu cầu bạn dùng keyword, người ta gửi cho bạn keyword bằng cách nào? Những từ in nghi. Find the word or phrase in italics in the passage. And then write true, false or not given. Tương tự như bài số 3 của chúng ta. Bây giờ mình vừa xem coi những cái từ in nghiêng này ở đâu. Okay, here we go. I put in step to save us some time since we have one more page to do. So I'm ready to prepare the key answer right here for you. I'm going to choose the green. 1, it is true. It was in the passage if you find out the italic one, right? Yep, number 2 is false. Never before sailed to Tahiti. 3 is not given. 4 also not given. 5 is true. 6 is not given. And 7 is false. And I think most of you are correct.
I think only seven. I see 2, 3 people pick true, right? 2, 3 people pick true. Yeah. Okay. But remember the position of the star. It's all not able to remember everything. Okay. So this should be false. Okay. So again, please check your answer right here. 1 true, 2 false, 3 not given, 4 not given, 5 true, 6 not given, and 7 false. You can also screenshot the key if you the key screen if you need to. Okay. One of my tips for you if you're doing online classes with me is everyone has the Gmail, right? You can either let me share with you my Jamboard right here and you see why. Either you can use Jamboard or documents. Like even me, I teach many classes a day. I usually make Jamboard for each classes. So especially online classes. So I know on that day, what did I share with you? And usually at the end of the course, for example, when I teach SAT, you can see these all my Jamboard right here, right? I have a lot of classes. And if I teach online, I will put it there for each class. And at the end of the course, not every day of the class, I want my student to save it by themselves first. At the end of the class, I will share the whole Jamboard link with them. So especially for my SAT students, they will have like on the key from the beginning of the course to the end of the course. And I recommend you guys do that. Either use Jamboard or documents, my Google Docs for everyday work. Or if you use MacBook like me, you can also do the notes. So you can use it offline and online. Okay, so I would suggest you take the screenshot of it and save it. It's not about IELTS. It's every test you will work with new vocabulary. On mọi test luôn. Và không phải là test không nữa. Mình đi làm, mình đi học, sau này nếu mình định cư, du học. Mỗi ngày mình sẽ đều deal với lại từ vựng mới, đúng không nào? Tại vì chúng ta không phải là người nói tiếng Anh bản xứ. Chúng ta là người học tiếng Anh. Nghe cả cô bài. I'm not a native speaker. So, how can we so is there anyone that we can learn vocabulary? Vậy có cách nào mình học được không? Được. Nhất là nói đến thành quen. Thứ hai là mình có thể đoán nghĩa từ những cái từ đó. From context. Nghĩa là ngữ cảnh, nó nằm trong ngữ cảnh nào. Từ đó là những từ là với nhau thì mình cũng có thể đoán được nghĩa của từ đó rồi. Đúng không nào? Rồi thì ở đây là mục tiêu của mình ngày hôm nay. Working out the meaning of the words. Nếu tôi có những từ tôi không biết thì tôi có thể đoán không? Đoán được. Thì mình thử nha. Rồi. We have, in part 1 we have 6 words. Ở phần số 1 mình có 6 từ sau. Seafarers, confident, charts. Rồi bây giờ cô mời mọi người đọc các từ ở phần số 1 trước, 1 đến 6. 1 đến 6 trong sách. Nếu mà màn hình bị mất đi không sao hết. Cái định nghĩa đúng ở phần số 2, được chưa? Rồi, number 1, seafarers. Bây giờ nhìn phần số 2 giúp cô số 1 mình có 2 lựa chọn. Đó là A, people who live on islands. And B, people who travel by sea. Rồi mời mọi người đánh vào khung chat. Đây Kiều Hùng, đây Kiều Ngân. See, a lot of people pick B. Not a lot, like mostly all of you pick B. Chính xác. B, seafarers. Đúng rồi. C, C là từ sea đúng không? By sea. Farers, travel by. Farer usually someone who travel by sea. Chính xác. 1B. Rồi tại vì cô này không có chỉnh màn hình được cho nên mọi người chú ý giùm cô, lắng nghe giùm cô ha. 1B. Rồi ok. Number 2. Confident. Mình chọn A or B. A or B. Very good. A. Confident là một từ nó khá gần với mình rồi ha. Tự tin. Certain about your ability to do something
Well, very good. Number 3, charts. A or B? Number 3. Trong ngữ cảnh này nha mọi người nha. Trong ngữ cảnh này nha. Number 3. Charts. Let's see. Number 3 rồi. Bây giờ mọi người giúp cô tìm từ charts ở trong. Bây giờ thử tìm xem từ charts ở trong này sao. Charts là B. Charts ở trong cái bài này nó sẽ là B. The map, the small area of the maps of the sea or the sky. Thôi nó charts là đúng rồi, charts nếu đúng nó là gì, biểu đồ, đồ thị đúng không? Nó sẽ chung với diagrams, gần nghĩa với diagrams nhất, đó là general. Nhưng bởi vì mình nói sao, meaning from the context. Vào số 1 cô có nhắc chữ from the context là nó nằm trong ngữ cảnh, thì ở trong bài này nó phải là map of the sea or the sky. Rồi, next one, number 4, pools. A or B? Pools, A or B? For A, chính xác. For A, very good. Number 5, laid out, A or B? Laid out, A or B? Number 5, laid out, A, chính xác. Arrange in a pattern, được sắp xếp theo một cái pattern, một cái theme nhất định rồi. 5A, chính xác. 6, represent. Rồi, cô thấy cả A lẫn B này nha. Cô thấy cả A lẫn B luôn á. Rồi, 6, represent, mình chọn cái nào đây? Be a sign or symbol of for something, chính xác. Represent là mình đại diện cho cái gì đó. Rồi, good job. Rồi, bây giờ đọc lại ha. 1B, 2A, 3B, 4A, 5A, and 6B. Rồi, mời mọi người check dùm cô trong khung chat nha. 1B, 2A, 3B, 4A, 5A, and 6B. Okay. And now we're gonna move on to the next one. Right. Now let's take a look at, I'm gonna show you right here. Hopefully it's better. So that's better. Okay. Now let's take a look at part 3, work in pairs. Now we don't work in pairs. We work by ourselves for 3 and 4. Rồi, cho phần số 3 và phần số 4 chúng ta sẽ tự làm. Được chưa? Mình không work in pair. Mình tự làm được không? Được. Và cô nghĩ là 10 mấy người trong lớp mình làm được. Rồi. Look at the example and say what you think about the word below mean. Ở phần số 3, chúng ta có một ví dụ nó phân tích chữ seafarer. Và nhiệm vụ của mình sẽ là đoán thử coi dựa vào cái phân tích đó mình đưa định nghĩa của 1 đến 4, từ 1 đến 4 tự đưa ra đúng không? 1. Researcher. 2. Bottle opener. 5. Indicator. Rồi, vậy thì seafarer phân tích như thế nào? Nó có 2 phần ở đây, đúng không? Chữ sea là farer. Sea là connected with the sea, đại dương. ER, thường những từ kết thúc bằng ER. OR có nghĩa là người, vật. Nhưng mà thường là người nhiều hơn. People, someone. Nhưng mà ở đây, bởi vì mình đang đưa định nghĩa, có nghĩa là mình phải đưa làm sao cho nó tổng quát nhất. Someone or something which does a thing. Vậy thì khi ghép hai cái anh seafarer này lại với nhau, chúng ta có gì? Someone, something who does something connected with the sea. Được chưa? Đó là định nghĩa seafarer. Nếu chúng ta chưa đọc về bạn mau peer look ở phía trên. Vậy thì bây giờ mọi người thử work cho cô thử. Mình sẽ để mọi người 2 phút nha. Sau đó cô sẽ kêu 4 người đại biểu cho 1, 2, 3, 4. 4 từ ở đây. Và số 4 nếu mình kịp thì mình làm, còn không thì cô sẽ share với mọi người khi và mọi người có thể về tham khảo. Ha. Rồi, mời mọi người xem 4 từ qua. Researcher, bottle opener, bystander và communicator. Thank you. Ha, cho nó sinh động một chút xíu. Rồi, any volunteer for number 1? Có người nào tình nguyện giải thích number 1 không? Researcher. Hello.
Hello, hello. Rồi không có thì cô kêu nha. Mình không tự giác mình bị phát giác nha. Rồi. Oh, Research. everyone. Okay, TP. There we go. Go ahead. TP. Okay. Researchers like someone researched something Very good. or studying or learning. Yeah, someone. I think, in my opinion. Oh, quite right. Research is a verb already. So you can have two ways of saying that. So one, it's like you said, someone who researched something. Someone who studies something. Or number two, someone who does research. Because research is both noun and verb. Thank you. Very good. Yeah. That's researcher. Okay, number two, a bottle opener, which is quite easy, right? Can I call someone then? Diễm, Trương, please. Often is a something that used to open a bottle. Yeah, something to open bottles. Very good. That's it. Number three, bystander. This is a little bit odd for this one, but I think we can do it. Home, can you help me with bystander, please? Oh, I don't know. It's the bystand. Okay, that's fine. So let's see, Khải Duan. How about Khải Duan? Can you explain that bystander? I think a person who is not in the story in the situation. I see what you mean. Yeah. Quite. It's quite cool because that usually when we say bystander. When we say bystander là sao? Là người nhìn, cái người qua đường, người không liên quan. Chính xác. Nhưng ở đây khi chúng ta dịch bystander er chắc chắn là về someone ha. Someone who is standing nearby or standing by. Đó mình có thể dịch như vậy. Bystander là stand by. Stand by là người chờ, người qua đường. Thì mình có thể nói là someone who is standing nearby hoặc là standing by. Okay. And or like more details like Khải Duan said, someone who's not in the story. Một cái người không liên quan đến câu chuyện của chúng ta. Rồi, number 4, communicator. Can I call? Có ai chưa nói không ta? Mạnh Lê, did Mạnh Lê say something? Yeah. Mạnh? I don't think so. Oh. Is that someone who speak? Yeah, someone who speak or the easier. Dễ hơn nữa là gì? Trong cái từ đó của mình luôn, mình pick ra được không? Communicator. Someone who communicate. Yeah, someone who communicates. Vậy thôi, người giao tiếp. Someone who communicates. Thank you, man. That's it. Right. So I'm gonna happy to share with you the key. We only have 3 minutes. I don't want to push you guys too much. For part 4, mình có khoảng 3 phút nữa cho nên cô sẽ share với mọi người cái key. Tại vì phần 4 yêu cầu của người ta là gì? Discuss what the word phrase in italics mean. Tại mình áp dụng phần số 3 và phần số 4, mình tìm hiểu nghĩa của phần số 4, những cái từ in nghiêng ha. So you can see over here. You can screenshot it if you want to, or you can note it down, up to you. From 1 to 8, these are the meanings of the italic word or phrases. Okay? And remember, it's from context. Nhớ là mình đang sử dụng context. Tại sao? Ở phần số 4 là mình đang có các câu nghĩa từ ngữ cảnh nha ha. Cho nên nhiều khi mình thấy có những từ nó khá không hợp lý lắm. Nhưng mà tại sao nó lại có cái nghĩa đó? Ví dụ như hồi nãy cô nói là từ charge đúng không? Từ charge, ví dụ như từ charge thì đúng nghĩa của nó là đồ thị. Nhưng ở trong ngữ cảnh với bạn bài của Mau Pierre Luc thì nó lại là bản đồ của đại dương và bản đồ của bầu trời. Tại vì nó nằm trong context là như vậy. Thì ở đây có một từ cô nói mọi người là motorist. Khi mình nói motor thường mình nghĩ về xe hai bánh đúng không? Xe máy đúng không? Nhưng ở trong này mình thấy cái key của mình ghi gì không? People who drive cars. People who drive cars. Thật ra thì car cũng không đúng nữa. Motorist có nghĩa là người sử dụng phương tiện. Using motor, sử dụng phương tiện có động cơ á. Cả hai bánh lẫn 4 bánh luôn á. Cars and motors luôn á. Mới đúng. Thì đó là cái mà cô muốn nói với mọi người. Context. Khi mình đi thi IELTS, tại vì lớp này là IELTS ha, nên cô đang nói về khía cạnh IELTS rất nhiều hơn. Thì nhìn vô ngữ cảnh, context. Được chưa? Alright. So,
I think that's for us today in class. Đó là nhiệm vụ chúng ta ở trong lớp. Rồi về nhà chúng ta làm gì? Homework on EDX. Mọi người chắc cũng biết rồi ha. EDX homework của mọi người. That's it. Homework on EDX. And if you have time, I would recommend you to go back to review the strategy and the model practice of the true, false, and not given. Okay. All right. If you have any questions, feel free to ask me now. If not, then I'll release you 1 minute early, and hope you have a good night. Thank you for being here with me today. Have a good day, everyone.